Một ngày thật đẹp chốt xe tại H Thành Hiếu Chợ Vinh. Xin chào mọi người, thì hôm nay tại H Thành Hiếu Chợ Vinh đang có rất là nhiều anh chị em mình sắm những cái dòng xe ga và dòng xe số. Và đặc biệt từ đây cho đến tháng 10 các anh chị em mình sắm những cái dòng xe tay ga, những dòng xe số này sẽ nhận ngay những cái phần quà rất là hấp dẫn, ví dụ như điện thoại, đồng hồ và thẻ cào điện thoại rất là nhiều nha. Và ngoài phần quà hấp dẫn này ra thì bên H còn hỗ trợ gói trả góp 0% lãi suất đối với dòng xe Winner, dòng xe Vision, dòng xe CVG. Và tất cả các dòng xe còn lại các anh chị mình chỉ cần trả trước 20% giá trị xe, có căn cước công dân 15 phút là mình nhận xe ngay nha. Và bây giờ anh chị đang thích dòng xe nào, từ xe ga đến xe số, các anh chị mình cứ nhắn tin ngay cho em hoặc là liên hệ trang fanpage H Thành Hiếu Chợ Vinh hoặc là số hotline 093 999 1259 để được tư vấn chi tiết các anh chị nhé.